Có một sự thật mà tôi cam đoan 9 trên 10 người trong mấy cưng chưa từng nghĩ tới. Một tấm màn hình LED ở trung tâm thương mại chạy đúng 30 giây, có giá ngang một chiếc xe máy, và fandom GL Thái sẵn sàng gom tiền để thuê nó, chỉ để nói với thần tượng đúng 4 chữ. Nghe vô lý đúng không? Vậy mà nó có thật 100%, có ảnh có địa chỉ đàng hoàng luôn. Hôm nay tôi sẽ xếp hạng những fandom GL Thái chịu chi nhất dựa trên dữ liệu thật chứ không phải đoán mò. Và cảnh báo trước luôn, ví của mấy cưng đọc xong có khi cũng rung rinh theo đó nha. Trước khi vào bảng xếp hạng thì phải hiểu luật chơi cái đã. Cái gọi là fan economy không phải chuyện đùa đâu. Riêng TikTok năm 2024 thu về 6 tỷ đô từ quà tặng trong livestream, phần lớn đến từ việc fan mua xu để tặng những hiệu ứng chỉ tồn tại đúng vài giây rồi biến mất không để lại gì. Một cái nơ hồng giá chưa tới 1.000 đồng, còn một hiệu ứng tên Universe thì giá quy đổi hơn 13 triệu đồng cho vài giây pháo hoa ảo, không cầm được không giữ được mà fan vẫn chi như thường. Cái các fandom lớn theo đuổi thường xoay quanh ba thứ: gom tiền thuê quảng cáo ngoài trời, gom tiền mua vé fan meeting xuyên lục địa, và gom tiền để chiến thắng những cuộc bình chọn có ảnh hưởng thật ở các lễ trao giải lớn của showbiz Thái. GL Thái vốn là một ngách còn khá trẻ so với BL, ra đời rầm rộ chưa tới 5 năm, nhưng đừng vì trẻ mà coi thường nha mấy cưng. Trẻ mà máu chiến thì máu chiến gấp đôi luôn đó. Rồi, vào việc luôn nào. Số 5, Namtan Film, couple của Namtan Tipnari và Phim Rechanun đóng chính trong bộ phim Pluto. Fandom của họ tự gọi mình là Lunas, và Lunas có một đặc sản là không đi một mình bao giờ, họ đi theo đàn, theo lục địa luôn. Namtan và Phim đã có fan meeting tại Philippines với 5 hạng vé khác nhau, từ watch only rẻ nhất khoảng 2.500 peso cho tới hạng cao nhất là wish package giá 17.500 peso, đổi ra tiền Việt cũng gần 13 triệu đồng cho một buổi tối ngồi nhìn thần tượng cười. Ai mua hạng wish package thì có thêm thẻ ra vào, được dự soundcheck, còn ai chọn watch only thì thôi, coi như đi xem ở xa xa, vẫy tay chào là chính. Chưa hết, họ còn bay tới Đài Bắc, tới Nam Ninh bên Trung Quốc, và ở Đài Loan thì fan club địa phương đứng ra tổ chức hẳn một đợt gọi vốn, tiếng Trung gọi là tập tư, để cùng mua quảng cáo ngoài trời chào đón cặp đôi quay lại. Đợt gọi vốn đó, theo thông báo chính thức trên trang fan club, đã hoàn thành thành công, tức là đủ tiền, đủ người góp, không thiếu một xu. Lunas không đông đảo áp đảo kiểu càn quét, nhưng họ có một thứ gọi là độ trung thành xuyên biên giới. Hễ Namtan Film bay tới đâu là y như rằng có một nhóm fan bản địa đã chờ sẵn, cờ phướng chuẩn bị đầy đủ. Nhân vật trong Pluto từng nói một câu rất đời, đại khái là dù có ở cách xa nhau bao lâu thì vẫn có ngày gặp lại. Nghe thoại phim thì tưởng xến, mà nhìn Lunas làm thật ngoài đời tôi mới thấy, hóa ra câu thoại đó vận vào chính họ luôn chứ chẳng đùa. Kết luận cho vị trí số 5, trung thành, đi xa. Đâu có thần tượng là ở đó có Lunas cắm cờ sẵn, nhưng độ phủ sóng truyền thông toàn cầu thì vẫn còn khiêm tốn hơn hẳn so với 4 cái tên phía sau, nên đành đứng cuối bảng thôi. Số 4, Ginny và Jaina, couple đóng chính Poisonous Love, được fandom gọi bằng cái tên Aoki. Đây là couple mà tôi dám cá mấy cưng sẽ bất ngờ về độ phủ sóng địa lý. Họ không chỉ đi vòng quanh Đông Nam Á mà còn có hẳn một tour fan meeting xuyên Mỹ Latin, ghé qua Mexico, Peru rồi khép lại tại Brazil. Nghĩ mà xem, một fandom gốc Thái Lan mà tổ chức được sự kiện ở tận Sao Paulo, cách nhau nửa vòng trái đất, thì độ chịu chi và độ liều của Aoki chắc chắn không phải dạng vừa. Ở sự kiện Brazil, hai diễn viên còn chơi trò uống nước ép rồi dừng đúng vạch kẻ sẵn trên ly, ai thua bị phạt, khán giả cười muốn xỉu, và cảnh đó lan truyền khắp mạng xã hội ngay trong đêm. MC hôm đó còn là một content creator chuyên về văn hóa real Thái tại địa phương luôn, tức là Elki, đã lớn tới mức tự sinh ra cả một hệ sinh thái truyền thông ăn theo rồi đó. Còn ở giải Comchat Lure Awards, Ginny Jaina ẵm được giải cặp đôi được yêu thích nhất, mà đại diện công ty quản lý phát biểu thẳng luôn là nhờ fandom bỏ phiếu nhiệt tình mới thắng được cái cúp đó. Câu đó dịch nôm na ra là không có tiền vote của mấy chị em đẩy thuyền thì cái cúp bay mất chứ chẳng đùa. Mà nói tới đẩy thuyền, sợ thiệt, fandom này đẩy dữ quá, chắc có ngày thuyền chìm luôn vì chở nặng quá đu vé máy bay xuyên châu lục. Kết luận cho vị trí số 4, gan to, dám đi xa tới mức xuyên lục địa, sẵn sàng cân cả một cuộc bình chọn cấp quốc gia. Nhưng nhược điểm là couple còn khá mới, nên độ phủ về hợp đồng thương hiệu lớn vẫn chưa bằng mấy đàn chị phía sau. Số 3, Milk Love, tức Milk Pansa và Love Patronite. Nếu Namtan Film là trung thành và Ginny Jaina là liều lĩnh thì Milk Love chính là hiện thân của từ toàn diện. Fandom của cặp đôi này đã tổ chức fan meeting tại Thái Lan, Việt Nam, Đài Loan, Nhật Bản, Singapore và cả Trung Quốc, 6 quốc gia liên tiếp trong vòng chưa tới 2 năm. Riêng tại Việt Nam, sự kiện Milk Love Connected Hearts in Việt Nam diễn ra ngay sau sinh nhật của Love đúng một ngày. Và các fan club Việt như Milk Love Thu Thi Moon hay Lover Rock KVN đã tự tay chuẩn bị bánh kem, cờ phướng, standee và một loạt món quà riêng chỉ để dành tặng idol trong đúng một buổi tối. Nghe thì có vẻ chỉ là bánh với hoa, nhưng mấy cưng thử tưởng tượng chi phí thuê địa điểm, in standee khổ lớn, thiết kế trang trí booth theo đúng tông màu couple, cộng dồn lại cũng ngót nghét cả 100 triệu đồng cho một sự kiện nhỏ ở một quốc gia thôi đó. Mà đây chỉ là một trong 6 quốc gia họ ghé qua trong 2 năm, nhân 6 lên thử coi, số tiền chạy loạn cả bàn tính. Miu từng chia sẻ trong một buổi phỏng vấn, đại khái tình bạn với Love đã vượt ra khỏi phim ảnh từ lâu rồi, tụi tôi giống chị em hơn là đồng nghiệp. Fandom nghe vậy thì khỏi cần nói, tin liền không cần bằng chứng, và ví cũng mở liền không cần suy nghĩ, đúng kiểu, chưa kịp cắn khóe môi xem hết cảnh phim là tay đã bấm nút đặt vé fan meeting nước ngoài rồi.
Kết luận cho vị trí số 3, phủ sóng toàn cầu, đầu tư tỉ mỉ tới từng các standee, ở đâu cũng có fandom địa phương sẵn sàng chi mạnh tay không tiếc. Nhưng nhược điểm là chi tiêu bị dàn trải quá đều khắp 6 quốc gia, không có một cú chốt đơn nào đủ gây sốc để một mình leo lên vị trí cao hơn. Số 2, Fring Becky, Fring Sarocha và Becky Armstrong, couple của Gap The Series. Bộ phim được xem là người mở đường cho cả dòng GL Thái hiện đại. Đây là couple mà chính truyền thông quốc tế gọi là sở hữu fandom lớn nhất Thái Lan, và câu chuyện khởi điểm của họ nghe muốn rơi nước mắt luôn. Ngày mới ra mắt, buổi livestream đầu tiên chỉ vỏn vẹn 5-6 fan xem trực tiếp, đúng nghĩa đếm trên đầu ngón tay. Vậy mà giờ, theo thống kê được cộng đồng fan quốc tế tổng hợp, Fring Becky đã ẵm hơn 120 giải thưởng và đề cử lớn nhỏ trải dài nhiều năm liên tiếp, từ 5 fan lên hơn trăm giải. Đúng kiểu truyện cổ tích thời hiện đại mà nhân vật chính không phải công chúa, mà là hai cô gái diễn cùng nhau ăn ý tới mức khán giả tự động đẩy thuyền không cần ai nhắc. Chemistry cháy màn hình theo đúng nghĩa đen. Nói tới chemistry tôi lại nhớ hồi cấp 3 học hóa muốn khóc luôn, mà hóa ra hóa học ở phim trường lại ngọt gấp trăm lần hóa học trong sách giáo khoa. Học xong ai cũng muốn đăng ký học thêm. Còn nhớ dự án You Did Very Well mà fan club Việt Nam của họ thực hiện không? Phan Việt đã book hẳn màn hình LED tại trung tâm thương mại Vạn Hạnh Mall, hợp tác với một đơn vị quảng cáo chuyên nghiệp, chỉ để phát một đoạn clip động viên thần tượng sau một dự án phim mới, tức là để nói với Fring và Becky đúng một câu các bạn đã làm rất tốt. Fandom Việt sẵn sàng bỏ tiền thuê nguyên một màn hình quảng cáo thương mại, thứ mà bình thường chỉ có nhãn hàng lớn mới đặt booking. Cẩu Lương coi phim thì có, nhưng Cẩu Lương kiểu tự bỏ tiền túi ra làm quảng cáo ngoài đời cho idol thì đúng là chuyện chỉ có ở fandom GL Thái mới thấy thường xuyên tới vậy. Chưa kể trang fan club tiếng Anh của họ, tính tới giờ đã có gần 90.000 lượt theo dõi. Riêng lượng bình luận mỗi bài đăng đã đủ khiến admin page tôi nhìn mà thèm. Kết luận cho vị trí số 2, fandom đông nhất, trung thành nhất, chịu chi từ vé số tới màn hình LED thương mại luôn, quy mô giải thưởng cũng áp đảo, nhưng về giá trị truyền thông quy đổi ra tiền mặt tính theo từng sự kiện đơn lẻ, vẫn còn thua một bậc so với vị trí số 1 ngay phía dưới đây. Số 1, Linh Om, Linh Linh Quang và Om Konafet, couple của The Secret of Us và Only You. Đây chính là cái tên khiến cả ngành công nghiệp GL Thái phải nhìn lại định nghĩa chịu chi một lần nữa. Tháng 3 năm ngoái, Linh Om ngồi hàng ghế đầu show Dior tại tuần lễ thời trang Paris, trở thành couple GL Thái đầu tiên xuất hiện tại một Fashion Week hạng sang theo đúng tư cách một cặp đôi, không phải hai cá nhân riêng lẻ. Theo báo cáo giá trị truyền thông EMV được Harper's Bazaar Việt Nam trích dẫn, riêng sự kiện đó tạo ra giá trị vượt mức 35 triệu đô la Mỹ, cao hơn nhiều ngôi sao hạng A khác cùng dự sự kiện hôm đó. 35 triệu đô cho một buổi ngồi ghế đầu xem trình diễn thời trang. Nghe xong tôi phải ngồi thở một lúc mới định thần lại nổi. Chưa dừng ở đó đâu, khi phim Only You lên sóng, tập 1 đã leo thẳng lên vị trí số 1 toàn cầu trên Netflix, kéo theo hơn 5,2 triệu lượt tweet chỉ trong thời gian ngắn. Riêng tại Đài Loan, tập 1 thu hút gần 200.000 lượt xem trực tiếp cộng dồn từ hai nền tảng phát sóng. Tới tập 2, phim vẫn giữ vững rating 1,4% toàn quốc, 2% tại khu vực Bangkok và có tới 89 quảng cáo được các nhãn hàng đặt phát xuyên suốt tập phim. Con số quảng cáo đó tự nó đã nói lên độ hot của couple này với giới kinh doanh rồi. Và đặc biệt, fandom của Liên Om còn có một truyền thống riêng không đụng hàng, đó là sự kiện Liên Om Birthday Charity, biến ngày sinh nhật idol thành một dịp gây quỹ từ thiện, thay vì chỉ tặng quà cá nhân đơn thuần. Lịch chiếu chính thức của Only You thậm chí còn được chọn công bố ngay trong sự kiện từ thiện sinh nhật đó luôn, tức là ekip sản xuất cũng hiểu rõ sức nặng truyền thông mà fandom này tạo ra, mượn luôn sự kiện của fan để làm truyền thông cho phim. Trước đó, The Secret of Us còn giúp Liên Om ẵm giải Best Couple tại Thailand Box Office Awards và giải Best GL Series of the Year tại E! Entertain Awards. Nói vậy để thấy, Liên Om không chỉ chịu chi cho niềm vui cá nhân của fan mà còn biến sức mạnh chi tiêu đó thành giá trị cộng đồng thật sự, vừa đẩy thuyền vừa làm từ thiện, một công đôi việc. Kết luận cho vị trí số 1, giá trị truyền thông tính bằng đô la, phủ sóng tận sàn diễn thời trang quốc tế, còn biết dùng sức mạnh tài chính để làm từ thiện đàng hoàng. Nhưng nhược điểm duy nhất, nếu có thể gọi là nhược điểm, chính là áp lực khủng khiếp đặt lên vai hai diễn viên khi mỗi cử chỉ nhỏ đều bị soi tới mức trở thành tin tức tài chính toàn cầu. Đi cà phê thôi cũng có người tính ra giá trị quy đổi. Ngồi tổng kết lại 5 cái tên này, tôi bỗng nhận ra một điều mà không couple nào trong bảng xếp hạng này tự làm được một mình. Tất cả sức mạnh chịu chi đó, từ màn hình LED, vé máy bay xuyên lục địa cho tới con số 35 triệu đô đều không phải do công ty quản lý hay ekip truyền thông tạo ra đâu nha mấy cưng. Nó tới từ những người hoàn toàn xa lạ với nhau, sống ở những múi giờ khác nhau, chưa từng gặp mặt ngoài đời, nhưng cùng đồng ý bỏ tiền túi ra vì đúng một lý do rất đơn giản là muốn thấy hai người họ thích được hạnh phúc lâu hơn một chút. Có hơi ngốc không? Có chứ. Có đáng không? Cái đó chắc chỉ người trong cuộc mới trả lời được thôi. Còn tôi thì xin phép dừng lại ở đây, vì ngồi tính tiền người khác cả buổi mà ví mình vẫn rỗng y như cũ, chắc phải đi kiếm việc làm thêm quá mấy cưng ơi. Nếu mấy cưng thấy fandom nào xứng đáng đổi vị trí trong bảng xếp hạng này, để lại tên couple của mấy cưng dưới phần bình luận. Biết đâu tập sau, chính couple đó sẽ soán ngôi số 1 cho coi.